Chào các bạn, lại là mình đây. Hôm nay mình muốn ngồi xuống cùng các bạn và chúng ta cùng tâm sự về tập 5 của Grisaya no Kajitsu với tựa đề Giọng nói trong chiếc hộp. Nghe qua có vẻ lạ lùng, nhưng khi xem xong, bạn sẽ hiểu tại sao nó lại mang vẻ ám ảnh tới vậy. Tập này chủ yếu đi sâu vào những góc tối bên trong của cô nàng Michiru Matsushima, một cô gái luôn cố gắng trở thành trung tâm vui vẻ bằng những câu nói sáo rỗng và đôi khi có phần ngớ ngẩn. Nhưng đằng sau nụ cười đó là một nỗi đau thầm lặng, một linh hồn đang chết dần trong khi vẫn còn sống. Ở tập trước, chúng ta đã chứng kiến cái chết của chú mèo đen, luôn quấn quýt với Michiru mỗi ngày, người bạn đồng hành duy nhất của cô trong những lúc cô đơn. Cái chết ấy không chỉ là mất mát một con vật cưng, nó như chạm thẳng vào vết thương sâu thẳm nhất trong lòng Michiru. Cô đã cố gắng che giấu, cố gắng mỉm cười trước mặt mọi người để tỏ ra là mình vẫn ổn, nhưng cuối cùng chính cô lại ngã quỵ. Tập 5 mở đầu bằng không khí nặng nề. Các cô gái lo lắng cho Michiru. Yuji vào phòng và thấy Michiru đã ngất vì uống thuốc an thần quá liều. Có lẽ cú sốc khi mất chú mèo đen là quá lớn đối với Michiru. Vậy nhưng hôm sau Michiru có vẻ đã bình phục và tỏ ra không có gì bất thường. Ngoài tất cả mọi người ra, có vẻ chỉ có Yuji là nhận ra điểm bất thường. Cậu dường như đã nhận ra người hiện tại trước mắt cậu không phải Michiru mà mọi người từng biết. Yuji đã hẹn Michiru lên sân thượng để trò chuyện, đã để cô phải chờ. Chuyện gì thế? Muốn nói gì thì nhanh lên đi, tôi đang mệt lắm. Thế thì tôi vào thẳng vấn đề nhé. Cô là Michiru kia, phải không? Michiru thật làm sao rồi? Chà, đúng là chẳng có gì qua nổi mắt cậu cả. Tôi rất tiếc phải nói là cô ấy sẽ không bao giờ xuất hiện nữa. Cô ấy đã rơi rất sâu vào trong bóng đêm. Ý cô là sao? Như những gì tôi nói, tôi cam đoan rằng đó là điều mà cô ấy quyết định. Đừng làm cô ta phải chịu đau đớn nữa. Gặp cậu sau Yuji. Sau đó, Sachi tới phòng gặp Yuji để nói về chiếc hộp bí mật mà Michiru đã nhờ cô xử lý hộ. Tôi muốn bàn với cậu về việc liên quan đến Michiru. Cái này là... Hôm mà Michiru bị cảm, cô ấy đã đưa nó cho tôi. Nhưng mà lúc đó cô ấy bảo rằng tôi muốn cô tuyệt đối đừng trả lại cái hộp đó cho tôi, cũng không được phép nhắc đến nó. Có vẻ như nó đã bị khóa. Vâng, đó là vấn đề khiến tôi băn khoăn. Vì cô ấy đã gửi gắm nó cho tôi phải dọn sạch phần bên trong của nó. Có điều là tôi không mở nó ra được, nên tôi đã chuẩn bị một cái máy cưa. Tiếng rú ùn của mô tô hơi bị ồn ào chút. Bằng thứ này, tôi đã chuẩn bị bổ cái hộp làm đôi. Nhưng rồi tự nhiên có cái gì đó khiến tôi ngừng lại. Tôi tự hỏi liệu mình hủy đi đồ vật của người khác như vậy có nên hay không, và còn sử dụng cưa máy để làm việc đó nữa. Nếu như nó hỏng vì bị làm rơi thì đó chỉ là do yếu tố khách quan, nhưng nếu mà cố tình làm bể nó thì liệu có phải là đúng? Giá mà tôi hỏi cô ấy rằng nó hư hỏng ở mức độ nào là chấp nhận được, thì tôi đã không phải khó xử như bây giờ rồi. Tôi hiểu rồi. Vậy thì thế này nhá, cứ để tôi lo chiếc hộp này. Như vậy sẽ làm cô đỡ phải khó xử, phải không? Tôi có thể gửi gắm nó cho cậu à? Cứ tin tưởng ở tôi. Cảm ơn cậu nhiều. Thế thì xin cậu cứ tự nhiên. Lỡ tay mở khóa nó rồi. Đằng nào cũng đã mở rồi, cứ xem thứ trong này có gì đã. Đây là... Yuji đã xem được thứ bên trong chiếc hộp và quyết định gặp Michiru để nói chuyện. Thật không hay khi đã muộn thế này mà vẫn làm phiền cô, nhưng chúng ta phải nói chuyện. Cậu cứng đầu quá nhỉ? Không để tôi yên được à? Xin lỗi, nhưng tôi đã đọc cái này. Đó là... nhật ký trao đổi của cô với Michiru. Thật khó mà tin được là nhân cách có thể được chuyển giao qua việc ghép tim. Nghe cứ như là kịch bản phim kinh dị hạng B ấy. Cậu không tin à? Nó vô lý thế nào thì tôi cũng không quan tâm, nhưng những gì tôi đã tận mắt thấy thì tôi phải tin. Cô ấy đã nói là sẽ không quay lại đây nữa. Tôi không đồng tình. Ý tôi là đây là cơ thể của cô ấy, nhưng cuối cùng cô ấy vẫn không thay đổi quyết định. Vậy là chuyện đã rõ ràng khi Yuji đọc được cuốn nhật ký của Michiru. Có vẻ như Michiru đã từng thực hiện một ca ghép tim, và một phần nhân cách của người đó đã và vẫn tồn tại trong Michiru cho tới giờ. Điều đó lý giải vì sao đôi lúc trò chuyện, Yuji thấy Michiru thực sự rất khác, không giống so với Michiru mà cậu từng biết. Giờ đây, Michiru thực sự đang muốn trốn tránh thực tại, thay vì tiếp tục đối diện với nó. Tại sao con người lại chết? Cái thế giới này quá đau buồn. Tôi muốn tất cả kết thúc hết. Cô chắc chứ? Đây là cơ thể của cô, sự sống của cô. Tôi biết, nhưng tôi không nghĩ là mình có thể tiếp tục thế này. Cho nên tôi muốn từ bây giờ cô sẽ thay thế tôi. Vậy sao?
Nếu Michiru thật đã quyết định như vậy, chúng ta cũng chẳng thể làm gì khác. Nhưng còn cảm nhận của cô thì sao? Tôi nghĩ cô ấy nên tiếp tục sống trong cơ thể này. Nếu Michiru thật không chịu quay về, cô hoàn toàn có quyền tự do để sống cuộc sống cho riêng mình. Cô không muốn nắm bắt cơ hội thứ hai để được sống sao? Điều đó cũng đúng. Nhưng đây không phải là cơ thể của tôi. Thế cô muốn tôn trọng ý hướng của Michiru à? Đúng vậy. Và cô sẽ không quan tâm đến việc sẽ xảy ra với cô và cơ thể đó. Cậu nói thế là sao? Không có gì. Trả lời đi. Cô có thật sự nghĩ Michiru là ưu tiên số 1 không? Được rồi, tôi đã hiểu. Đó là thứ Michiru hay dùng để khống chế cô lại. Nếu cô uống nó, Michiru sẽ ra ngay. Tôi muốn hỏi về cảm nhận của cô ấy. Thế không được. Cô ta đã... Uống đi. Đây, để đảm bảo, tôi sẽ cho cô uống vài viên. Không sao đâu. Cô sẽ không chết đâu. Nào, ra đi. Tôi muốn biết cô cảm thấy thế nào. Ra đây đi. Đừng có chạy trốn. Nếu phải lấy mạng của mình ra để giúp cô sống, tôi cũng sẽ làm vậy. Thế nên hãy nói tôi nghe cảm xúc của cô đi. Ánh mắt Michiru lúc này đã thay đổi. Dường như thuốc của Yuji ép cô phải uống đã có tác dụng. Michiru, nói tôi nghe đi. Tôi sẽ làm bất cứ điều gì cô muốn. Thế nào? Nói tôi nghe đi. Nói ngay đi. Tôi muốn chết. Tôi không muốn mất thêm thứ gì nữa cả. Nếu phải mất tất cả mọi người thì tôi thà không được sống còn hơn. Tôi sẽ giết cô. Và tôi sẽ bắt đầu bằng việc lấy cái hộp dùng để kết thúc thế giới chuẩn bị cho cô. Và như thế, Yuji có lẽ đã sử dụng tới biện pháp mạnh. Cậu quyết định sẽ sử dụng chiếc hộp để dạy cho Michiru một bài học tâm lý đắt giá. Michiru tỉnh dậy sau vài ngày bị Yuji chôn sống. Cô vẫn còn nằm trong chiếc hộp được đặt dưới ngọn hải đăng. Mình đang ở đâu đây? Mình không cử động được. Cô tỉnh rồi à? Yuji, Cô không cử động được vì tôi đã cho cô thuốc giãn cơ. Nhưng đừng lo, hiệu ứng của nó sẽ sớm hết thôi. Như những gì đã hứa, tôi sẽ chôn cô tại nơi cô yêu thích nhất. Khi tôi làm thế, cô sẽ ở một mình, sâu trong cái lỗ này. Cái gì? Với đống đất này bao quanh, có cố thì cô cũng chẳng ra được. Đây là cái thế giới mà cô hằng mong ước. Giờ đây, bên trong cái hộp đó, cô có thể từ từ tiếp nhận cái chết. Yuji vừa nói, vừa như đang làm thỏa mãn ước mong của Michiru bấy lâu. Nhưng điều đó cũng đồng thời như đang kích hoạt lại bản năng của Michiru. Vì có thể, trong Michiru chắc hẳn sẽ còn khao khát muốn được sống và được chứng kiến mọi chuyện tiếp diễn. Dù sẽ có đau đớn đi chăng nữa, vẫn tốt hơn là phải kết thúc theo cách này. Michiru nhớ lại những khoảnh khắc trong quá khứ. Cô từng là một cô bé yếu đuối, nhút nhát, luôn nghĩ mình là một đứa ngốc và thất bại. Chính những suy nghĩ tiêu cực đó đã hằn sâu vào tâm trí cô. Tới cấp sơ chung, cô gần như đã muốn buông bỏ cuộc sống. Mỗi ngày đến trường đều lặp đi lặp lại. Không bạn bè, không niềm vui, không một cuộc trò chuyện, đôi lời tâm sự để giải bày với ai khác. Rồi bỗng một hôm, Michiru nghĩ quẩn và muốn lên sân thượng. Cô bỗng nhìn thấy một cô gái khác, dường như cũng có suy nghĩ tiêu cực và đã để lại thư tuyệt mệnh. Không công bằng. Được rồi, chuẩn bị nào. Không công bằng. Chết thật không công bằng chút nào. Michiru hét lớn khi thấy cô gái chuẩn bị nhảy. Như thể chính cô cũng không chấp nhận được. Việc trốn tránh tất cả bằng cách buông xuôi như vậy cũng là điều bất công. Ý cậu là sao? Mình chỉ không muốn cô ấy chết thôi. Hân hạnh được gặp cậu. Tớ là Matsushima Michiru. Giờ lại tự giới thiệu ư? Cậu đúng là lạ ghê. Hai người nhìn nhau rồi cười. Và cứ thế họ trở thành đôi bạn thân thiết kể từ đó. Không rõ vì lý do gì mà cô gái kia quyết định buông bỏ. Nhưng kể từ khi có Michiru làm bạn, hai người đã cùng nhau sống một cuộc đời ý nghĩa hơn. Cùng nhau vui chơi, làm những điều mình thích. Nhưng dường như chưa được bao lâu, cô bạn của Michiru đã qua đời. Cô ấy vốn chưa từng vượt qua được những vết thương trong lòng. Có lẽ đã phải trải qua nhiều đau đớn, cả về thể xác lẫn tinh thần, để rồi một lần nữa Michiru phải chứng kiến thảm cảnh từ người bạn của mình. Cô ta là người bạn đầu tiên mình từng có. Nhưng... Vĩnh biệt, Michiru. Khắc Michiru chứng kiến điều ấy, tim cô quặn thắt lại. Dường như Michiru đã có tiền sử bệnh tim. Cô không chịu được cú sốc ấy và ngất lịm đi. Chúng ta là bạn thân mà. Chúng ta sẽ chết cùng nhau. Đó là điều mà mình muốn nói. Tim của mình lúc nào cũng yếu ớt.
và cú sốc khi mất cô ấy đã khiến tình trạng của mình càng tệ hơn. Cuối cùng, mình phải sang Mỹ để phẫu thuật ghép tim. Ca phẫu thuật đã thành công, tim của Michiru đã đập trở lại. Nhưng sự thật rằng chính là quả tim của người bạn thân của Michiru. Cô ấy đã không còn, nhưng giờ đây mảnh ký ức, nhân cách dường như còn sót lại trong quả tim ấy. Giờ đây Michiru có thể có cảm giác như chính người bạn thân đã khuất của mình đang tồn tại trong chính cơ thể của mình vậy. Không sao đâu, cứ tịnh dưỡng đi, không cần phải lo gì hết. Tôi sẽ gánh hết những điểm yếu của cô. Từ giờ chúng ta sẽ luôn ở cạnh nhau mà. Hãy là bạn thân của nhau nhé. Tôi chỉ cần một người bạn thân thôi. Tôi chỉ cần một. Không sao đâu, tôi sẽ giúp cô. Tôi không cần cô giúp. Người duy nhất có thể cứu được tôi chỉ có thể là cô ấy. Michiru khi ấy có lẽ rất sợ và cũng không dám chấp nhận sự thật, và chỉ mong muốn một người bạn thực sự là người bạn thân của cô trước kia, chứ không phải là sự thật phũ phàng như hiện giờ. Quay trở lại thực tại, Michiru đã tỉnh táo hơn và cô nhất quyết muốn ra khỏi chiếc hộp tối tăm dưới ngọn hải đăng ấy. Không, tôi muốn ra. Tôi sợ. Tối quá, tôi sợ. Tôi không thích thế này. Yuji. Sao thế? Không phải cô muốn thế giới này đi đến hồi kết sao? Thế sao giờ cô lại sợ hãi? Chuyện đó. Tôi muốn sống, nhưng cuộc sống của tôi đã kết thúc quá đột ngột và vô nghĩa. Cô thì vẫn còn cơ hội sống tiếp. Tại sao cô lại phung phí cuộc sống của mình thế? Bởi vì tôi từ lâu đã đánh mất mọi thứ, và tôi lo sợ rằng nó sẽ tiếp tục tái diễn. Cô là người duy nhất có quyền quyết định cuộc sống của riêng mình. Nếu cô không làm được thì hãy ở trong bóng đêm sâu thẳm ấy mãi mãi đi. Mình tự nhiên lại đổ. Cái cốc gì mà kỳ thế. Đó là lúc mà mình đã chọn kiểu sống thế này. Dù gì thì mình cũng đã mất đi tất cả. Thế nên mình đã quyết định sẽ ngụy tạo một cuộc sống khác. Mình dựng nên một nhân vật khiến mọi người cảm thấy buồn cười và đè nén tất cả những cảm xúc bên trong. Chỉ việc làm trò cười cho kẻ khác. Mình đã không cần đến tính cách thật nữa. Nhưng cuối cùng thì cậu cũng tới. Thì tớ yêu cậu, Michiru. Hãy ở bên nhau mãi mãi. Sao cậu lại bỏ chạy? Không phải chúng ta đã hứa là sẽ trở thành bạn thân sao? Cậu ghét tớ rồi à? Không, tớ yêu cậu. Đến bây giờ tớ vẫn yêu cậu. Cậu là người bạn mà tớ thương yêu nhất. Thế thì hãy sống với nhau mãi mãi đi. Nào, đưa tay cậu ra đi. Tớ xin lỗi. Xin lỗi là sao vậy? Cậu ghét tớ rồi à? Không, tớ rất yêu cậu. Đến giờ tớ vẫn yêu mến cậu nhất. Cậu là người bạn mà tớ quý nhất. Vậy tại sao cậu lại nói thế? Đó là bởi vì cậu đã chết. Cậu không còn tồn tại trên thế giới này. Tớ phải tiếp tục tiến về phía trước mà sống. Tớ không thể cứ nhìn về phía sau mãi được. Xin lỗi nhá. Tớ phải đi rồi. Về với tương lai. Khoảnh khắc Michiru mở cánh cửa, bước qua khỏi ranh giới mong manh giữa quá khứ và hiện tại, cũng là lúc cô ấy đã dám đối diện với quá khứ, với thực tại và đối diện với cả chính mình, để sẵn sàng vững bước và đón chờ một tương lai tươi sáng hơn. Michiru đẩy nắp chiếc hộp và gượng dậy. Yuji đã chờ sẵn ở đó để đợi cô tỉnh lại. Mình còn sống. Mình muốn gặp mọi người. Mình muốn gặp Yuji. Mình muốn sống. Mình không muốn chết. Và cũng nhanh thật đấy. Mới có 3 ngày từ lúc tôi chôn cô. Mồm thì bảo là muốn chết, nhưng bản thân lại chẳng dám. Yuji, tại sao? Tại sao cậu lại ở đây? Mình đang mơ à? Đây không phải mơ. Đây là thực tại. Sao? Cô đã tỉnh chưa? Chuyện gì thế? Thế này là sao? Từ lâu tôi đã biết là cô không muốn đột nhiên biến mất hay chết chóc gì cả. Thế nên tôi đã chờ đến khi cô tự chui ra khỏi cái vỏ bọc của chính mình. Tôi định sẽ chờ cho đến khi cô thoát ra khỏi cái hộp đó. Nhưng lỡ như tôi không bao giờ ra thì sao? Không biết. Tôi chưa nghĩ về việc đó. Nhiệm vụ của tôi chỉ là chờ cho đến khi cô ra. Tôi không có kế hoạch B. Kể cũng hơi liều. Nhưng giờ nó không quan trọng nữa. Cậu đã chờ 3 ngày sao? Đúng vậy. Cậu không ăn gì sao? Trong khi cô còn nằm trong cái hộp đó, làm sao tôi dám than thở cơ chứ? Cơ mà 3 ngày là chuyện thường. Chí ít là không tệ hơn việc bị cho leo cây trong buổi hẹn hò. Đừng nói những điều không cần thiết nữa. Đi thôi. Chờ chút, tôi vẫn còn sống, phải không? Đúng vậy. Cảm ơn cậu Yuji. Cảm ơn cậu. Nè. Chuyện gì thế? Lỡ tôi chết thật thì cậu tính sao? Tôi có trang bị cho cái hộp đó vài chi tiết. Hơn nữa,
Cái thuốc mà tôi bắt cô uống để mà tôi có thể tìm ra cảm xúc của cô là đó chỉ là kẹo Ramune mà thôi. Ế, chỉ là kẹo thường ư? Đúng rồi, đó chỉ là kẹo Ramune thường nên chẳng có công dụng gì cả. Cô ra khỏi đó là bởi vì cô thật sự không muốn chết. Nè, Yuji. Chuyện gì thế? Yuji, Tùy. Gì thế? À, không có gì, bỏ đi. Cô đã rất cố gắng để quay về. Đây mới chính là cái thế giới mà cô phải sống. Không phải là tôi có cảm tình với cậu hay gì đâu nhá. Không có cảm tình với tôi, nhưng mà lại ôm tôi hơi bị chặt đấy nhá. Là cậu tự tưởng tượng ra thôi. Tự tưởng tượng ra ấy. Này, đừng đè mặt vào người tôi, nóng lắm. Biết làm sao được, cậu là người cõng tôi cơ mà. Vậy là Michiru đã bình an trở về. Sau đó Yuji quyết định đưa cô tới nước Mỹ xa xôi để giải quyết mọi chuyện thật êm đẹp, để cô bạn của Michiru có thể thanh thản hơn. Không thể tin được là cậu lại dắt tôi đến tận chỗ này. Yuji, rốt cuộc cậu là cái gì thế? Đừng lo mấy cái chi tiết lặt vặt. Được rồi, chúng ta đã đến nơi. Không thể tin được là có ngày tôi quay lại nơi đây lần nữa. Tôi không thể đem cô trở lại thân xác cũ được, nhưng chí ít tôi cũng có thể mang cô về lại với gia đình. Nếu đó là nguyện vọng của cô thì tôi sẽ giúp, vì đó cũng là nguyện vọng của Michiru nữa. Chúng ta phải về đúng giờ ăn tối. Cô đã đến tận đây rồi, đừng có ngại nữa. Nhanh đi đi. Như vậy, cô bạn của Michiru cuối cùng cũng đã có thể trở về quê nhà và gặp lại người thân của mình nhờ sự giúp đỡ của Yuji. Và đó cũng là nguyện vọng mà Michiru mong muốn. Kể từ đó trở đi, Michiru kia không xuất hiện nữa. Cơ mà cũng không hẳn, cô ta lâu lâu cũng xuất hiện. Như thể là cô ta cũng tham gia trong cái trò tsundere nhảm đó. Có vẻ như hai người họ sẽ chung sống ổn thỏa với nhau. Dẫu sao thì câu chuyện kỳ lạ này cũng đã đến hồi kết. Ở trên thế giới này, hướng về phía trước, đó chính là tương lai. Nhìn về đằng sau, đó lại là ký ức. Còn nếu như tách một đoạn của nó ra, thì nó thành một câu chuyện. Đây cũng chỉ là một mảnh của câu chuyện đó thôi. Bạn thấy đó, thông điệp của tập 5 rất ý nghĩa và cũng rất rõ ràng. Những mất mát là điều không thể tránh khỏi trong cuộc sống của chúng ta, nhưng nó không đồng nghĩa với việc mọi chuyện phải kết thúc. Chúng ta vẫn ở đây, tương lai vẫn còn ở phía trước. Vì vậy chúng ta vẫn có quyền quyết định cuộc sống của chính mình. Bạn cũng không nên đè nén cảm xúc của chính mình quá lâu. Nếu có bất cứ chuyện gì mà bản thân cảm thấy không thể giải quyết một mình, hãy thể hiện ra, hãy tâm sự với một người bất kỳ mà bạn tin tưởng, thay vì dồn nén mọi thứ. Bởi nếu không, chính những sự dồn nén âm ỉ đó sẽ gặm nhấm tâm hồn bạn từng ngày. Bạn cảm thấy như thế nào sau khi xem tập này? Hãy bình luận bên dưới chia sẻ với mình nha. Nếu bạn thấy video này chạm đến góc nào đó trong tim mình, đừng quên like, đăng ký và bấm chuông thông báo để cùng mình chiêm nghiệm tập tiếp theo nha. Cảm ơn bạn đã theo dõi tới phút cuối. Xin chào và hẹn gặp lại.